Chào mọi người, mình đã ngồi đây hơn 1 tiếng đồng hồ. Mình ngồi đây mình đã ăn hết 3 cái bánh mì. Sao nghe, tôi sẽ nói không nghe tiếng nhiều thế nhở? Mọi người thấy mũ của mình đẹp không nào? À quên, không, chưa giới thiệu với mọi người. Chưa giới thiệu với mọi người, đây là em Linh. Đây sẽ là cộng sự của mình trong chuyến đi ngày hôm nay. Mọi người thấy thôi. Lát ở đây mình sẽ cập nhật cho các bạn biết. Thế thôi. Chào mọi người. Chúng mình đã phạm phải một lỗi lầm rất là khủng khiếp. Tại vì là khách sạn chỉ cho người trên 21 tuổi vào check-in thôi. Mà hai bọn mình có 19 tuổi thôi. Còn đây, con này nó còn chưa lên được 18. Cho nên là bây giờ mình đang phải ngồi đợi người nhà đến cứu. Đi 18 nhưng mà nó không cho 18. 19. Phải 19. Nhưng mà tức là nó phải cho trên 21 tuổi cơ nữa. Lát nữa lúc 5 giờ mình sẽ có hẹn đi xe con vịt. Mình đòi mãi con này nó mới đồng ý đi xe con vịt với mình đúng không? Để mình giới thiệu cho mọi người biết thì xe con vịt là cái loại xe mà nó đi được cả trên mặt đất, cả được dưới cả được dưới nước. Đó là người lớn. Người ta đông vui. Người ta đi du lịch người ta toàn người lớn đi theo. Không chứ đây còn đây hai con danh con đi check-in không được cho vào. Đi lên tàu thuyền con vịt. Mở map lên đi. Mấy đây nó như kiểu là cái photo booth. ở đâu nó không có nữa rồi. Chắc. Thật nào? Nhưng mà kiểu mình vẫn lấy máy mình chụp không được mà, đẹp mà. Shoot it, share. Đi cử quay. Không phải thích mà bắt buộc phải đi kiểu này mà. Cái sao hai con vào chung một chỗ đấy chứ. Được sao? Chịu đi nhanh lên. Rồi. Đi rồi. Appear clear. However, when it ran into the race, crossed the finish line, Dừng lại. and they will all wave back at us. Hello mọi người. Bây giờ là 8 giờ sáng. Bọn mình mới ngủ dậy. Nhưng mà bọn mình thay vì phải đi chơi, thay vì được đi chơi thì phải ngồi lại để học. Một buổi sáng rất là productive. Mà cũng chưa làm được cái gì hết. Nhưng mà có tinh thần học tập rồi đúng không? Đúng không? Trả lời đi. Ôi nắng lắm mọi người ơi. Xin chào các bạn. Hiện tại chúng mình đã tới Harvard University. Đáng ra có cái bức tượng kia đẹp kìa. Nó sẽ kiểu signature nhưng mà đang sửa mất rồi mọi người ạ. Hôm nay đang ngồi trên bãi cỏ học bài. Xin giới thiệu mọi người, đây là thư viện Harvard. Có em bé này mọi người ơi. Mất tập trung á. Nhưng mà không mở cửa nhỉ? Hay là do nó không cho học sinh vào thôi? Không cho người ngoài vào. Quên nhầm, không cho người ngoài vào. Thế nào? Mặc dù là bà ấy không lên hình nhưng mà bà ấy nói sorry, là mình rất là áy náy mọi người ạ. Ngày hôm nay mình sẽ làm hướng dẫn viên du lịch với mọi người. Hôm nay có người quay cho mình.
mình có thể đi ưỡn ẹo được. Chứ mọi khi chị mà tự cầm toàn bị ao nét rồi đi. Thì cứ đi. Chị phải đi thì em mới đi. Chị đừng Giới thiệu với mọi người đây là cái gì đẹp. em không biết đâu. Đi với ho. Chắc đây là kiểu kiểu như là một cái ho cho một cái kiểu như là major nào đó. Ví dụ như kiểu ho chuyên học toán này hoặc là ho chuyên học văn các thứ. Ở đây có cả ho của philosophy. Philosophy. Ok. Mình không biết là cái nào. Emergency. Ví dụ như là một buổi đêm mà mọi người đi trong campus mà mọi người gặp trộm cướp thì mọi người có thể ấn đây để gọi 911. Nhưng mà cái này nó kiểu nó không focus vào con người. Cái này không dành cho con người. Mang tiếng học sinh USF mà mình chưa bao giờ đi quanh campus của USF luôn. Trời ơi. Chưa một lần nào. Nói học sinh năm thứ 2 mà không biết đường trong trường mọi người. Kiểu là Mons này cũng là Mà trời hơi nóng. Library. Chắc là năm sau mình sẽ lên trường để học ở trong library nhiều hơn. Để người ta còn biết có sự hiện diện của mình trong cái ngôi trường đó. Ở đây có nhiều em bé nhỉ? Đấy lên phải mở cửa được. Thế à. Trong đây á? Chết thì học sinh nó nhìn thấy mình đấy mọi người ạ. Nó nhìn thấy hai con đang đi quay vlog. Đom chắc luôn. Mình quay này vào mặt mình đây. Cũng không phải đom đâu. Người ta vào người ta chơi thôi ấy. Harvard Bookstore. Nó kiểu bán mấy cái đồ Ý đúng không? Kiểu đồ Ý, Italian. kiểu châu Âu ấy. Giới thiệu với mọi người. Đây là con phố cổ nhất ở Boston. Xin giới thiệu với mọi người, đây là đài tưởng niệm Holocaust. Em có thể cho thêm một ít information nữa không? Đây chúng ta sẽ đi ra kia là có bảng thông tin mọi người tự đọc. Tức là ý là chỗ này là ngày xưa là thời Thế chiến thứ 2 ý, là mấy người mà Jewish các thứ là bị giết ở đây. Xin giới thiệu mọi người, bên này là một tòa nhà đang xây. Mình chỉ biết thế thôi. Đi. Mọi người thấy có tổ lái à? Sao phải nóng thế? Sao nó phải xì hơi nóng rồi em? Trời chưa đủ nóng rồi sao? Đến đây thì mình không có kiến thức gì về chỗ này cả. Nên là mình chỉ nói đến thế. Mình thấy mọi người trên mạng recommend chỗ tên là Polly's. Polly's. Em thử tra xem nó có xa chỗ mình đứng không? Từ từ, đã được đi đâu? Ôi. Đây là cứ đi tùm lum. Giống ở Hà Nội. Mình thấy ở đây rất giống Hà Nội. Chỗ là qua đường là cứ đi thôi. Không cần đèn đóm gì hết là cứ đi thôi. Xe tự dừng lại. Mà cũng không ai chửi. Không ai còi, không ai chửi. Không ai còi, không ai chửi. Mình đã đến cái chỗ mà ăn lobster roll ấy. Ở đây nó kiểu siêu luôn ấy mà mình phải ra ngoài mình ngồi. Xong rồi ok. Let's bite. Cái này nổi tiếng. Ngon không? Và kiểu nó có cái sauce ở bên trên ngon ấy. Cái banh cũng ngon. Hello mọi người. Hiện tại chúng mình đang đi đến Chinatown. Bây giờ đi bộ rất là lâu rồi đấy. Cũng không lâu lắm nhưng mà mệt. Mệt đấy mọi người hiểu không? Royalty kìa. Ra Florida cũng có royalty. Ở đây có Tiger Sugar. Kiểu với mọi người ơi, mình không hiểu là mình bị cái gì mà kiểu cứ đi vào cứ đi vào mấy cái khu châu Á ấy, là mình kiểu mình tém lại, mình không dám nói nhiều, không dám lớn tiếng, không dám quay nhiều ấy. Kiểu cứ bị ngại ngùng với mọi người.
she seems like if she makes Stephanie happy, then that's all I really care about. Yeah. I have my qualms with the way that Stephanie is like going about dating so far, but I also kind of looking at it as like. Hello mọi người. Hiện tại thì mình đang ở cái chỗ là Fin Coffee House. Ở đây bán phở mà kiểu phở cầm tay ấy. Phở cầm tay mà kiểu burrito. Ở đây nổi tiếng ở cái là có cà phê Việt Nam, cà phê Fin với cả cà phê Fin này, phở burrito. Burrito kiểu phở cầm tay. Thế bây giờ mình xé này ra đúng không? Như kiểu bóc bánh nhỉ? Như phải bỏ tương vào đây, bỏ tương nhưng mà tương này là tương kiểu tương đen, ít vào đi, ăn cho có vị. Đó, xong rồi mình chấm cái này vào đây và ăn mọi người. First bite. Ăn đi em. Fin Coffee. Chị có thấy cái anh thì khác thích khác mà first thing of the day baby. Không, mẹ ơi mỗi hết rồi em ơi. Em có khi nào mà quay đổ hết vào đây người ta ăn không? Để mày đi ăn phở thường. Mình sẽ làm gì? Ăn cái bánh tortilla mà đúng hơn. Không bị dày quá đúng không? Chị nghĩ là ngon đây là do cái thịt bò nữa. Thịt bò nó ngon ấy, nó rất ngon. Mà đây không phải thịt bò xào đâu nhá. Bánh lẩu bánh chuyên. Kiểu cái món này là món kiểu nổi tiếng ở đây luôn ý. Ai đến Boston là phải thử, must try. Chưa bán. Không, kể cả Mỹ cũng nên thử chứ. Mỹ cũng ăn phở mà. Hiện tại chúng mình đang có mặt tại Isabella Gardner. Hôm nay trời rất là mát, gió nhẹ, tầm nhìn xa giảm 10 km. Không có nắng, cho nên là mình rất là thích. Mọi người biết không, nãy ở cái hàng cà phê Fin vừa nãy cái này ngon quá nên mình phải gọi một cốc nữa, đem về. Ui, em nhìn này, sao nó có thể phát minh ra cái loại ống hút Musi như này? Làm sao? Như này, như này sao mà hút nó được? là giấy bởi vì chị cắm mà chị uống chậm quá. Điên à, uống cái này chậm gì mà chậm. Nhưng mà này sao mà uống được nữa hả? Uống đường. Nó quặt quẹo. Nếu như mọi người không biết thì ở đây đã từng có một vụ trộm tranh lớn nhất thế giới, lớn nhất trong lịch sử, gọi là vụ trộm tranh lớn nhất trong lịch sử vào ngày Chủ nhật. Nghe như áo sống lòng. Vào ngày Chủ nhật, ngày 18 tháng 3, vào ngày St. Patrick Day Năm 1990 nha các bạn. 90. Hello mọi người, hiện tại chúng mình đang ở Museum of Fine Arts, Islamic Culture, tức là kiểu của mấy người đạo hồi ấy. Thì ở đây cho mọi người xem chiếc vượt ruồi đời đầu. Chiếc vượt ruồi đời đầu từ thế kỷ 18 ở phía Bắc Ấn Độ. Mọi người nghe thì mình có giống Huấn Nguyễn Minh Du rồi không ạ? South and Southeast Asian. Mọi người ơi, mọi người Thần kinh vãi ôi. đấy, quay cho mọi người xem. Đúng mọi người biết đây là đâu. Đúng mọi người biết đây là đâu. Nhưng mà đây là cái bình từ thời Lý và thời Trần. Giao Chi Hán Việt. Nói chung là mấy cái này cũng kiểu từ đời Hán ấy. Cũng đây là Việt Nam hết. Hello mọi người. Hôm nay là ngày cuối cùng của chúng mình ở Boston. Tức là đến buổi chiều mình sẽ bay đi rồi mọi người ạ. Hiện tại mình đang đi bộ ở trong Chinatown. Nhưng mà giờ này thì chẳng có cái nhà hàng nào nó mở cửa cả. Mọi người dậy muộn quá. Bây giờ mình có 9 giờ nhỉ? Cho nên là bây giờ chúng mình quyết định đi xem bói.
Đây có cái ở đây chỗ duy nhất mở cửa đấy, cái trò duy nhất, hết trò để chơi rồi. Hàng trà sữa thì chắc là khoảng 11 giờ Tiger Sugar mở cửa cơ. Cho nên bây giờ chúng mình quyết định là đi xem bói. Mình sẽ cho mọi người xem kết quả ngay sau đây. Mọi người ơi, tình hình là xem bói nó cũng chưa mở cửa cho bọn mình vào. 11 giờ nó mới mở cửa cơ. Thế thôi đi em ơi. Đi đâu? Bây ra kia ngồi ra chỗ mấy ông đánh bài. Chúng ta thể ra xem mấy ông kia ngồi đánh bài cũng được mọi người. Mình không hiểu sao mà mấy cái cơ sở kinh doanh thì nó không thèm mở cửa, nhưng mà có mấy cái ông mà ngồi đánh bài ấy, thì lại ra dậy rất sớm để mà đi ra đánh bài. Để kể cho mọi người vừa nãy mình vào cái nhà hàng đó là Double Chin. Thế xong nó dán một cái menu ở ngoài ấy. Thế bọn mình ngồi xem menu rất là khí thế, quyết định hẳn món để ngồi ăn luôn rồi. Nhưng mà vừa nắm tay vào cửa thì bị mở ra thì cửa nó khóa. Kết quả là 11 rưỡi nó mới mở cửa cơ. Cùng hai con quê lòi nữa. Bước vào một cách tự tin. Bước vào một cách tự tin nhưng mà cửa hàng thì chưa mở. Hello mọi người. Cuối cùng chúng tôi đã đi đến kết thúc của chuyến đi lần này. Sau 4 ngày 3 đêm, tôi rất buồn. Tôi rất buồn và sẽ nhớ Boston nhiều lắm. Hẹn gặp Boston lần sau. Mọi người nhìn này, mọi người nhìn mình thể hiện tình yêu Boston bằng việc mua mũ mới. Ok, tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong chuyến đi lần sau. Bye bye. Chào đi. Thank you.